心，遇到冷雨剩下幾多串燈，受到串串落寞架於我身，心飄雪仍是青衫薄枕對抗，極低溫心。遇到細緻浪漫飄積我襟，全情關心熨貼段段無憾，情是針線，原是花布，與你最終相信得到愛，濃情舊語默默記載。留在了這瞬間芳華時代，情若是全人類會寫詩句，抱着佳句，靠在耳旁唇邊千醉萬醉。Mọi người, hôm nay cái áo dài này đã khiến điệu múa của tôi càng có thể phát huy tận tình. Từ dịp này tôi phải cảm ơn vị sư phụ đã may cái áo dài cho tôi. Anh có tài lại sáng ý, anh chính là sư phụ Thiệu Tấn Hân. Chị Hảo qua đây chụp hình. Để nha, chụp ra. Lãnh cô nương nhìn bên này nè. Cười lên đi, cười lên. Tối nay thì náo nhiệt quá đi. Lãnh cô nương mặc cái áo dài đó ra sân khấu thiệt chấn động cả vũ trường. Lãnh cô nương à, cô hôm nay thiệt đẹp quá. Thiệt là xinh đẹp quá. Là các chị để mặc thôi. Lãnh cô nương thì có nét đẹp và phong thái đặc biệt, nên khi mặc cái áo dài này vô mới hấp dẫn vậy thôi. Có gì mà hay ho. Nếu mà tôi mặc áo này còn đẹp hơn là cổ nhiều. Nhỏ tiếng một chút, cô Lãnh nghe được thì không hay. Cảm ơn các vị, hôm nay đã cực khổ rồi. Cùng nhau đi ăn chút đồ nha. Được vậy chúng tôi không có sao. Ngày mai khi mà báo chí đăng ra, nhất định chấn động cả Thượng Hải. Áo dài của anh hai anh không có ai không biết. Ông chủ dinh có ánh mắt thì là độc đáo. Nói thiệt chứ, lúc đầu tôi sợ là anh hai nhìn thấy mấy kiểu áo dài này ảnh sẽ không được vui. Nhưng mà bây giờ cái áo dài làm chấn động như vậy, tôi sợ là anh mừng quá cỡ đó. Muốn thành công, không ngừng thử những cái mới. Anh hai của anh bây giờ có chuyện không vui. Một lát nữa gọi anh đi ăn khuya, luôn tiện giới thiệu đám ký giả cho quen biết. Cảm ơn chủ dinh. Tôi biết áo dài vừa rồi không phải là của anh sửa. Họ thì là không biết tôn trọng. Tôi không phải là giả đạo học, nhưng áo dài là áo dài. Áo dài quy củ của nó không thể nào sửa như vậy được đâu. Bây giờ họ sửa thành áo lót. Việc này không những sỉ nhục tới áo dài, mà còn có thể nói đã sỉ nhục tới Thiệu Tấn Hân này. Cho dù là bây giờ họ có hiểu lầm, nhưng mai này sẽ minh bạch mà. Người ta nhìn tôi ra sao không quan trọng, nhưng cái áo này chính tôi tự tay trao cho thằng Sương. Chưa được sự đồng ý của tôi thì lấy cho người khác sửa. Tôi nghĩ không phải đâu. Chắc đó là ý của Dinh Hậu Đồng. Tôi cũng mong như vậy. Bởi vì nếu là thằng Sương làm chuyện này thì tôi càng đau lòng hơn. Anh hai, khuya rồi anh còn chưa ngủ hả? Em có mua đoạn khuya cho anh nè. Ê, đi kiếm anh khắp nơi, không biết anh đi đâu nữa. Còn giận à? Có phải em lấy cái áo dài của anh đi sửa không? Bây giờ cũng tốt mà. Được nổi tiếng, được người ta hoan nghênh. Em thử lõ lầu ra ngoài phố đi, coi có ai được hoan nghênh không. Không khoe khoang vậy chứ. Thực ra sự thật thì em có nói đừng có sửa, nhưng mà chủ dinh ổng cứ đòi sửa. Ông chủ dinh hả?
Ổng là anh hai của em à? Tại sao em nghe lời ổng như vậy? Sự thật, ông chủ Vinh cũng có lý lẽ của ổng mà. Nè, cái áo dài mà lãnh cô nương ra biểu diễn cũng được hoan nghênh ghê lắm. Anh cũng biết em chỉ là người làm công. Ông chủ kêu đi sửa thì phải sửa chứ. Anh làm gì mà giận như vậy? Nếu là người ngoài anh không có giận như vậy đâu. Nhưng mà em là em của anh. Anh hay, thường ngày nói phải có tấm lòng vị tha mà. Không lẽ người khác anh tha thứ, còn em thì không hả? Đừng có nói tha thứ cho anh. Phải có chừng mực. Đâu có nghiêm trọng tới vậy. Em có biết hay không, cái áo dài đó quan trọng với anh như thế nào? Em có tôn trọng anh hay không? Nếu còn coi anh là anh thì đừng có giúp người ngoài sỉ nhục cái áo dài đó. Đó là tâm huyết của anh. Em thì không hiểu tại sao anh giận dữ tới như vậy. Em thấy anh thì là quá hủ lậu rồi. Bây giờ đã là thời đại mới mà. Phải, anh là như vậy đó. Anh chỉ biết cố chấp thôi, anh hủ lậu. Được, vậy thì anh cứ tiếp tục đi. Đợi sau này người ta tới đây xếp hàng để may áo dài, chừng đó anh mới biết là em không có hại anh. Xếp hàng chửi anh thì có. Đi, đi đi. Hân à, Hân. Ba. Con làm gì đây chứ? Đọc báo đi. Đọc cái phần báo này đây nè. Hôm xưa tôi nghĩ tình anh là con của Thiệu tiên sinh, cho nên mới đặt cái tên áo của anh Mai là cái áo xịn xám. Tôi đã đợi anh cho tới bây giờ, không ngờ hôm nay như là cái áo lót đã bị dư luận trách móc. Bây giờ tôi đây nè, khiến nhân cách cũng bị bôi nhọ luôn. Thì phải. Báo chí nói là cái áo dài này bại hoại đạo đức. Con làm sao ăn nói với dư giảng sư đây chứ? Ây da, ngay luôn cả ba nè cũng không có mặt mũi gặp bạn bè nữa. Cái áo dài đó không phải là con sữa đâu. Sự thật là vậy rồi. Từ nay tôi không muốn có quan hệ gì với cậu nữa. Đúng thiệt là đạo đức luân vong. Dư giảng sư. Nè Hân à, lần này bà cũng không bình cho con đâu. Nhà họ Thiệu mình á, tuy hôm nay đã khác với ngày xưa rồi, nhưng mà dù sao á cũng xuất thân là đại cờ chức hộ. Cô đâu có thể làm cái kiểu này chứ. Cho dù bà chết đi cũng không thể ăn nói với mẹ của con đâu à. Xin lỗi ba. Con thiệt là có lỗi với mẹ. Con đã làm nhục thanh danh của nhà họ Thiệu chúng ta. Vô đi. Ông chủ Vinh kiếm tôi có chuyện gì? Anh coi anh thế nào? Tôi đã có nói với ảnh rồi. Coi bộ anh không thể dứt bỏ được. Thế là cứng cổ quá. Cho ảnh thêm thời gian đi, tôi nghĩ mai mốt ảnh sẽ hiểu được ông nghĩ tốt cho ảnh. Cho thêm thời gian cái gì? Làm người phải nên cởi mở một chút, nhìn xa một chút. Ông chủ Vinh, có lẽ về mặt làm ăn ông thiệt nhìn xa hiểu rộng, nhưng ông có nghĩ được cảm giác của Tấn Hân hay không? Cái áo dài đó ban đầu là do kỳ phục của mẹ anh diễn biến ra. Bây giờ kẻ bị nhục không phải là ảnh, mà là người mẹ quá cố của ảnh. Đó mới là cái đau lòng nhất. Ông có nghĩ cho người ta hay không? Trước kia khi mẹ của tôi chưa qua đời, anh hai và mẹ của tôi thân thiện lắm. Đừng có nói là chuyện này tôi không biết. Cho dù là tôi biết thì sao chứ hả? Báo chí đăng bừa bãi thôi, đếm xỉa tới làm gì? Ông chủ Vinh đương nhiên là không cần. Các phạm ở trong báo chí dùng văn thổ phiệt, nói là Tấn Hân dâm đảng. Cả Dư giảng sư cũng trách móc Tấn Hân. Thử hỏi sao anh không khó chịu? Cái đám dân đó vốn là giả đạo hộ, cái bộ ăn không ngồi rồi. Cần gì phải đếm xỉa tới họ? Tôi muốn giúp Tấn Hân thôi, phải biết phân tốt số. Ông tốt với người vì muốn chứng tỏ ông cao hơn người ta, cho nên ông đã đi giúp cho họ, có phải không? Nè, trong thâm tâm của cô tôi là người như vậy à? Hả? Thật ra cái chuyện này... Đừng có nói thêm nữa. Về nói với anh hai của anh đi. Nếu mà cảm thấy tôi làm sai thì tôi sẵn sàng đi nói xin lỗi với anh. Nói tóm lại, ý đẹp của ông chủ Vinh không phải là cùng cánh nổi đâu. Nếu như ông nghĩ tốt cho Tấn Hân thì ông đừng có khuấy nhiều tới anh nữa. Xin lỗi anh hai. Cái thằng mắc dịch này nó đem hết mọi chuyện kể cho bà biết rồi. Bà đã chửi nó một trận. Từ nay nó không dám độc đoán nữa đâu. Dạ phải đó anh Hân. Anh Sương biết lỗi rồi, cho nên đã cố tình làm hoành thánh cho anh Hân để xin lỗi. Nó bao hoành thánh được đẹp vậy sao? Nếu có thành ý tự làm thì anh ăn mới được vui vẻ. Anh hai không những là kim thần mà còn giỏi về thức ăn nữa. Lại muốn xin lỗi mà. Bỏ đi. Trong lòng có tha thứ
Huống chi dù sao cũng là anh em, có thù sâu oán nặng gì đâu. Lấy chén ra đi, chia với nhau cùng ăn, đừng có phụ lòng của Hải Đường. Em đi lấy. Cảm ơn hai. Hai anh em con hết chuyện là tốt. Nói tóm lại, người nhà của chúng ta hiểu nhau á, vậy thì được rồi. Người ngoài thì không biết nghĩ làm sao. À, Tất tiên sinh, đại thọ 50 của ông có món quà lớn như vậy. Đại thọ 60 chắc là lớn hơn nữa đó. Chưa có tới ngày sinh nhật của tôi. Là cái gì vậy? Mở ra coi coi. Ôi trời, chân sáng quá vậy hả? Nhất định là cái đám lưu manh này làm hả? Nói xấu người ta không thể trách đây. Thật là muốn sao đây? Muốn ông học biết tôn trọng người khác. Tức Phạm tiên sinh, nếu như ông không biết thưởng thức cái áo dài, không sao, nhưng mà đừng có sỉ nhục nó. Cây trăm cài đẹp quá. Số nợ của Mã phu nhân tại sao trả dứt mau vậy? Không phải là anh cho bà thời gian 3 tháng sao? Dạ phải. Nhưng sau cái chuyện lần trước, bà thấy đã không thể chăm vốn giúp được người gia trù, cho nên Anh ép bà trả tiền. thật ra bà cũng thấy ái ngại. Anh còn trút trách nhiệm cho Mã phu nhân hả? Chuyện này là do anh có lỗi trước mà. Anh còn muốn ngụy biện. Xin lỗi ông chủ Vinh. Làm việc phải nhìn trước nhìn sau. Mã phu nhân dù sao cũng là một người có tiếng tăm. Nếu như bà đi nói với một người khác là câu lạc bộ của mình ép bà trả nợ, thì sẽ ảnh hưởng tới câu lạc bộ của mình nữa, anh có biết không? Dạ tôi biết. Chỉ tại trước đó tôi đã không suy nghĩ chín chắn. Mai này tôi sẽ sửa. Sửa thế nào? Lấy cái gì đi sửa? Đừng có tưởng là có một chút gan dạ là có thể kinh doanh đổ trường. Còn nhiều việc phải đi học đó. Dạ tôi biết ông chủ Vinh, tôi sẽ học tập. Ông chủ Vinh, anh Tăng, ngoài kia có một người tên là Hồ Trác Phu. Hắn tới chơi thiệt là hên, ăn được nhiều tiền đó, và cho tiền với người khác. Ông còn nói tới đây thăm viếng ông đó. Không biết đây là ôi, nó lớn quá. Quá bài nó lớn ghê vậy đó. Tay ra. Nè, đang sắp cái tay nha. Để nằm ra tay á. Để nằm ra tay á. Tới chỗ kia. Chào ông. Hồ tiên sinh, đây là ông chủ Vinh của chúng tôi. Ông chủ Vinh, nghe danh đã lâu. Xin chào. Ông thật là có mặt mũi, đã mời được nhiều người tới quan nghênh ông. Ông chủ Vinh lâu nay nói một là một. Tại hạ cũng muốn học tập với lại ông chủ Vinh. Tại hạ hôm nay được hên, ăn được nhiều tiền, thì chia cho anh em vui vẻ thôi. Thì xin lỗi nha. Nếu mà Hồ tiên sinh có nhà hướng, tôi sẽ cho một chén với ông. Đặt cái nào vậy đó? Ai đèn đỏ à? Ai tôi cũng theo. Lớn đi, lớn đi. Lớn đi, lớn. Thôi, lớn. Nhà thiếu rồi. Ông chủ Vinh quả nhiên khí thế như hồng. Hồ Trác Phu cam lòng chịu thua. Chúng ta chủ yếu là muốn kết bạn thôi. Đây là tiền vui vẻ mà. Chia nó đi. Được. Cảm ơn. Ông chủ Vinh quả nhiên có khí thế. Đâu có đáng gì. Quan trọng là chúng ta được vui. Tôi đã từng du học bên Nhật Bổn và làm ăn nhỏ bên Đông Kinh, coi như có một chút thành tựu. Nhưng mà lá rụng về cội, dù sao cũng không quên được Thượng Hải. Cho nên tôi mong là đem đặc sắc của Đông Kinh về đây phát triển. Hồ tiên sinh, năm ngoái tôi từng đi máy bay du lịch Nhật Bổn. Con đường tiểu Đông Kinh ở đây thì là giống ở bển đó. Tôi thì tưởng nhớ tới món ăn hoài thật của Nhật Bổn. Nghe nói là những người tu truyền hôm xưa vì truy cầu cảnh giới thiên nhiên hợp nhất và để dùng phương pháp đoạn thực, và sau đó đã trở thành một lưu phái. Có thể đem đồ ăn với lại thiền trộn chung mà nói thì là có ý nghĩa. Ông chủ Vinh thì có nhận thức không ít về Nhật Bổn. Cũng biết sơ qua thôi. Đúng là cần có người kiến thức như là ông chủ Vinh thì mới có thể phát huy ra nét đẹp đặc biệt của lãnh của Đương tận tình như vậy. Thì ra cái đêm đó có mặc cái áo dài
đã đem nét đẹp thân thể của phụ nữ biểu lộ ra hết. Trong giới nghệ năng Nhật Bổn chúng tôi gọi là nghệ thuật nhân thể. Còn ở Trung Quốc thì đây là một sáng cự. Hồ tiên sinh, ông đã quá khen. Nếu có dịp thì nên phát biểu cao kiến của ông với ký giả đó. Tôi bây giờ mong nhất là thương lượng với ông chủ dinh để có thể mời lãnh cô nương tới các băng cho phòng trà Tiểu Đông Kinh kiểu Nhật Bổn. Và càng mong mượn thanh danh của lãnh cô nương để cho nhiều người biết được đường Tiểu Đông Kinh của khu Hồng Khẩu. Nếu mà Hồ tiên sinh có nhã hứng này, có dịp ngồi xuống trò chuyện. Được mà. Hương Linh vui lòng góp sức cho Hồ tiên sinh. Cảm ơn trước. Xin lỗi, tôi đi vắng một lát. Tự nhiên. Kiếm tôi có chuyện à? Đáng lẽ ra tôi không muốn gì chuyện áo dài mà gây cho ông. Nhưng tại sao ông lại làm như vậy? Tất Phạm tiên sinh là một người có học. Tại sao ông lại dùng thủ đoạn bị ổi hăm dọa ông? Ông chủ Dinh, ông làm như vậy chứ càng thêm hư chuyện. Tất Phạm càng chăm chích chuyện áo dài này. Chuyện lần này không những là của Tấn Hân, là vì có liên quan tới danh dự của phòng vũ đà. Tôi có quyền đi ngăn cản những báo đạo nói xấu. Nếu không biết thưởng thức thì đừng có giết bậy. Họ không phải là giết bừa đâu. Cái áo dài đó nhưng là cái áo lót rất khó coi. Là vấn đề cá nhân nhìn thôi. Ông Hồ tiên sinh đó là một người du học ở Nhật Bản mà, là một người có kiến thức, có tu dưỡng. Ông thì là khen ngợi cái áo dài đó. Ông nói là một nghệ thuật. Ở Nhật Bản có những sách truyện dạy dỗ cũng kêu là nghệ thuật. Cô đừng thấy là tôi tôn trọng không một chút là hỗn láo với tôi nha. Tôi xử sự có phương thức của tôi, không cần ai xen vào. Tôi cũng có nguyên tắc của tôi. Trước tiên, cái áo dài đó chưa được sự đồng ý của tôi đã lấy cho người khác sửa. Thứ hai, tôi không muốn Tất Phạm tiên sinh vì cái chuyện này mà bị người ta khuấy nhiễu. Loài kiến này là chỉ theo hình thức truyền thống của Đông Kinh mà làm ra. Có chuyện không vui hả? Hey, chuyện đơn giản như vậy mà cũng làm không được. Ông chủ Dinh tức giận với tôi lắm. Lâu nay anh Đông thưởng phạt phân minh. Không phải chỉ có một lần là định sống chết đâu. Ý của anh Thái là tôi vẫn còn cơ hội hả? Lần sau học khôn chút đi. Dạ biết rồi anh Thái. Cảm ơn anh nhắc nhở. Anh Thái, tôi mời anh. Ý, Phụng Thân, tay kiếm tôi hả? Bảo cô nương. Phải. Bảo cô nương, thật ra tôi nên sớm kiếm cô, nhưng không biết nói sao với cô. Dù chuyện Bảo phu nhân muốn nhập cổ với người gia trù. Thì ra cô đã biết trước rồi hả? Hèn chi bà bị thất bại trở về. Từ nay kết thúc rồi, không cần nhắc nữa. Tuy là như vậy, nhưng tôi thấy là tôi phải đích thân tới nói xin lỗi với cô. Không cần, anh cũng chỉ là làm theo lệnh thôi. Bảo cô nương, thật ra tôi cũng không có ý này. Anh cũng đồng ý với ông chủ Dinh. Thực ra Bảo cô nương lâu nay cô thì tốt với tôi quá. Tôi thấy cô vì chuyện của người gia trù bôn ba cực khổ, cho nên muốn giúp cô vượt qua ải khó khăn. Nhưng không ngờ lại làm cho cô khó xử, thì xin lỗi. Anh cũng là muốn giúp tôi thôi, không cần phải nói xin lỗi. Nói thiệt với cô, tôi hiểu được ông chủ Dinh, ổng cũng là nghĩ như tôi. Và cô cũng đừng giận ổng nữa. Ông chủ Dinh, tôi còn có chuyện muốn nói. Nói. Chuyện như vậy, tôi đã dò thám bên Hồ Trác Phu. Ổng ngoài việc kinh doanh việc ẩm thực kiểu Nhật, còn mở một cái đạo trường kêu là Hội Xích Long. Trong đó có những thứ như là nhu đạo, kiếm đạo. Nếu như mà hoạt động thì giống như là võ đường Trung Quốc vậy. Anh để tới nó làm gì? Tại vì tôi lo là nếu như mà ông mở đổ trường thì sẽ ảnh hưởng tới làm ăn của câu lạc bộ mình. Nhưng mà kết quả phát hiện không có. Làm khá lắm. Cảm ơn ông chủ. Thực ra tôi đã nghĩ mấy đêm rồi, làm sao để gia tăng làm ăn của câu lạc bộ mình. Tôi có thể nói được không? Ngồi xuống nói. Cảm ơn ông chủ. Thật ra những người khách vào chỉ là đặt bàn cờ bạc của câu lạc bộ mình, tôi thấy không có đủ, mà phải để cho những người ở bên ngoài cũng có thể chơi giống như vậy thì mối làm ăn mới có thể gia tăng. Anh có đề nghị hay gì? Dạ có. Nè, ví dụ như là sổ đề, thì chúng ta cũng có 36 cổ nhân. Mỗi người mỗi lần có thể đặt 6 vị cổ nhân. Nếu trúng được 4 người
thì là giải ba. Nếu trúng 5 người á thì là giải 2. Trúng hết 6 người á thì là trúng giải nhất Lục Thông Bảo. Lục Thông Bảo? Dạ phải. Cả cái tên mà cũng nghĩ luôn ra. Ông chủ dạy chúng tôi làm việc phải nghĩ cho toàn diện một chút. Tiếp tục. Đành vậy, tuy là chơi theo cái loại sổ đề, nhưng mà thật ra nó công bằng hơn sổ đề nhiều. Tại vì mỗi lần chúng ta khi bốc ra 6 vị cổ nhân đều là bốc công khai. Vậy nha, câu lạc bộ của mình á chỉ là lấy một phần về số mua vé để làm chi phí mà thôi. Mỗi lần khi mà bốc giải đều mà những người trứ danh ở trên xã hội tới đây mà giám sát để công chính. Không sai. Ông chủ Vinh cũng thấy Lục Thông Bảo được hả? Trò chơi này rải khắp các giới tận. Càng nhiều người chơi thì chúng ta thu lợi càng nhiều. Mối làm ăn này có lợi không lỗ. Cảm ơn ông chủ. Như vậy tôi về nghiên cứu tường tận kế hoạch này rồi sẽ trình lên cho ông. Xin chào. Phùng Tân. Dạ. 2 hôm sau tôi cùng lãnh cô nương tới khu Hồng Cậu để mà cắt bân cho phòng trà. Anh cũng tới đó nha. Dạ biết ông chủ. Chị họ, mau lấy thùng thuốc qua đây. Má còn đâu nói không gì mà. Cô bảo có chuyện gì? Ngồi xuống đi. Vừa rồi sắc đồ suy trúng tay mà thôi. Không gì. Ê, có cách nào hơn. Ban đêm thì phải ở đây tiếp khách, sáng thì phải thức dậy đi làm, giờ cơm trưa là phải về giúp việc, sắc đồ chưa xong là phải về Dương Hãn để làm việc. Có khác gì xếp con người ra làm hai. Coi coi. Ai da, mai là vết thương không có sâu lắm đó nè. Cũng tại mẹ thiếu người ta nhiều tiền, đã báo hại tới con. Mẹ à, con đã nói không có gì đáng ngại. Bây giờ nhìn thấy người gia trụ được khá lại, dù có vất vả cũng đáng mà. Cô bảo à, cho dù là bận cách mấy thì cô cũng nên giữ gìn sức khỏe của mình. Tôi biết mà. Không vất vả làm sao mà kiếm được tiền chứ. Nếu như tôi kiếm đủ rồi, trả dứt nợ nần, thì cho dù lấy Kiều khiên tôi có không về phụng chủ đài. Thiệu sư phụ. Gì vậy? Tôi đã dẫn 2 vị cô nương tới mày áo đó. Thiệu sư phụ. Không có cần khách sáo. À, ở đây có nhiều kiểu áo dài. Các cô hãy coi đi. Cái áo dài này cũng đẹp. Không cần, cứ mai theo cái áo của Lãnh Hương Linh là được. Bà mang kiểu đó? Đương nhiên không phải tôi, người khách thích mà. Họ nói là trên báo nhìn thấy Lãnh Hương Linh mặc áo dài đó ai cũng thích hết. Họ không thể gần gũi Lãnh Hương Linh, cho nên muốn mấy cô nương mặc cái áo dài giống y như cổ vậy. Phải, tôi phải may một cái mẫu y như là của Lãnh cô nương. Phải. Xin lỗi nha, cái áo dài đó tôi không biết may. Hả? Anh may cho Lãnh cô nương mà không có may cho chúng tôi, bộ chê chúng tôi hả? Tôi không phải ý này. Những cái loại áo đó tôi không có may đâu. Ồ, có tiền cũng không may, chê tiền hả? Thôi chúng ta đi. Hải Đường, sao tốt quá vậy, tới thăm tôi hả? Ngồi đi. Dạ được. Sao cô lại tới đây? Dạ không, tới gần đây mua đồ cho nên luôn tiện ghé thăm anh. Bây giờ làm ăn thiệt là khó khăn. Có những món tiền tôi thật là không kiếm. Cũng đúng, như cô Bảo đã có nói, cho dù vất vả cũng đáng giá. Cô đã gặp Thúy Lung? Em vừa theo cổ học tiếng Tây Dương, nhưng cổ thì tội nghiệp, sắc rau bị đứt tay. Có bị nặng hay không? Không nặng lắm, bị thương ngoài da thôi. Em thấy cổ thì là tội nghiệp. Ban ngày phải tới Dương Hãn, rảnh là phải về ngự gia trù để giúp việc. Mệt quá nên mới sắc trúng tay. Tại sao phải cực khổ như vậy chứ? Nghe nói là cổ phải kiếm thêm tiền để trả nợ cho Bảo phu nhân. Em nghe giọng điệu của cổ như là không muốn làm việc trong chủ dinh. Ông chủ dinh, văn kiểu của Dương Hãn Hà Phúc đã dịch xong rồi. Tay của cô sao vậy? Chỉ là suy thôi, không có gì đâu. Sao lại không có gì, không thể dưỡng cho như vậy được. Coi chừng sẽ bị vi trùng hay là vi khuẩn xâm nhập vào. Hay là kiếm bác sĩ Tây chích thuốc đi hả? Tôi đã sức thuốc rồi, không sao đâu. Tôi gọi điện thoại cái bác sĩ tới giùm cô. Tôi nói không cần. Ông chủ Vinh. Thì xin lỗi. Chuyện gì? Ông chủ, sổ sách đổ trường tháng này tôi đã chỉnh lý xong. Phải Thuần Thân, tháng này tôi sẽ trả 50 đồng cho mẹ của tôi.
Chừng đó anh phải ghi trên sổ sách giùm. Dạ biết. Không phải là mỗi tháng trả 30 đồng hay sao? Dạo này người gia trù làm ăn được khá, cho nên tôi muốn trả thêm một chút. Mai này làm ăn khá hơn, tôi sẽ trả thêm để có thể trả giúp chồng mau. Vậy là có thể rời khỏi chỗ này mau rồi, phải không? Tôi tới đây là để làm việc trả nợ. Sẽ có một ngày tôi sẽ rời khỏi. Phải mai cho bó một chút. Tóm lại càng ít giải thì càng đẹp. Người khách sẽ thưởng thức càng nhiều. Thiệu sư phụ, ông cũng biết mà. Phải, chúng tôi làm ăn được khá thì ông cũng được nhiều mối mà. Chừng đó ông thì là bận rộn lắm đó nhờ. Nếu được khá thì tôi sẽ thưởng thêm cho ông. Thiệu sư phụ à, ông tới kiếm cô nương của tôi không lấy tiền đâu. Phải. Tôi thì không tin. Người vừa rồi tôi thấy là Thiệu Tấn Hân mà tôi đã quen biết. Đó là việc cô quen biết tôi chưa lâu. Việc sinh hoạt, việc gì cũng phải làm. Bây giờ anh thì cần tiền lắm sao? Có phải là không có tiền là anh phải nằm phố hay sao? Không lẽ cả cô cũng khinh khi dì Huệ? Tôi không phải là khinh khi họ. Chỉ là tôi không hiểu sao anh lại làm trái ý mình. Anh với Hậu Đông gây gỗ là vì cái gì? Anh nói cái loại áo này đã sỉ nhục cái áo dài. Nếu như anh vì tiền mà theo đuổi lập trường thì tôi sẽ khinh anh. Không sai. Tôi quả thật đã từng tin tưởng rằng tưởng làm một cái áo dài tốt ra là có thể dựng được sự nghiệp. Nhưng mà sự thật đã bị người ta nhục mạ. Là tôi một người dâm đảng, là hữu lậu và cố chấp. Đó chỉ là nhất thời. Anh vốn đâu phải như vậy. Phải hay không không có quan trọng. Người ta không có hiểu đâu. Kiên trì tiếp tục chỉ khiến làm ăn ế ẩm. Tới chừng đó người đàng hoàng không có tới kiếm tôi nữa, rồi mai mốt cái gì Huệ họ cũng không có tới kiếm. Tóm lại bây giờ cần thiết nhất là tiền. Ý của anh nói nếu Lãnh Hưng Linh kiếm anh may thêm cái áo dài như là cái áo lót đó, anh có làm theo? Chỉ cần họ ta nổi tiền thì áo gì tôi cũng may. Nguyên tắc của anh đâu rồi? Hôm sư bội sư phụ về kiên trì nguyên tắc của mình. Thà uống rượu tới nỗi mắc nghiện để tay mình không bị run, cũng phải làm ra một cái áo thiệt đẹp. Tôi không muốn học hỏi ông. Tôi không muốn sống như ngày ba bữa không no. Tôi chịu không nổi. Còn bản thân cô, vì trả nợ phải tự hạ mình làm việc cho Dinh Hào Đông. Về nguyên tắc của cô đâu? Cũng phải có chừng mức chứ. Tiền của tôi được kiếm về rất là vất vả. Tôi cũng không muốn. Tôi cũng không muốn vất vả như vậy. Tôi muốn người bên cạnh tôi phải được sống sung túc. Xin lỗi nha, tôi phải về làm việc. Nè, các cô tập múa cực khổ rồi. Ngưng một chút, qua đây uống miếng nước chanh đi, vậy khác đi. Chào Tân Sư. Ngoan. Trưởng đoàn. Được rồi, nghỉ ngơi một chút đi hả? Yếu khoan đã. Dài chính còn chưa có uống, các chị dám uống hả? Dài chính. Nói gì đi cô Lan? Hải Đường. Hỏi Kìa qua đây đi. Nước chanh thì là bổ lắm nhưng mà chỉ bổ cho người ta thôi. Tụi mình chỉ uống vừa hơi, không có người ta mình đâu có được uống. Hai đứa rồi uống vào đi. Không có chuyện này, đừng nói bậy. Mặt đỏ Nó bậy nó có cho kìa. Ai nói không phải, chúng tôi đâu có ngại nhận. Hả? Nè, nhưng mà các người là chị em thân của Hải Đường, phải không? Từ nay tôi sẽ chiếu cố các cô thì là đàng hoàng. Hả? Đó là phải nhớ đấy. Đương nhiên rồi. Nè, uống đi. Sao hả? Nè, uống đi. Không phòng ngại các người chứ. Đừng có nói bậy mà. Uống đi. Bảo cô nương. Chào. Tân Sư, tôi có chuyện kiếm anh ra đây một chút. Được. Tân Sư, anh có nói thiệt đi. Dạo này nhà của anh có phải gặp khó khăn gì không? Đâu có. Tôi được thăng chức làm trưởng bộ, tiền lương bây giờ đã khá hơn mà. Nhưng tiệm của anh hai tôi dạo này làm ăn không có được khá, cho nên khi làm việc tôi đưa thêm tiền cho ba của tôi. Sao cô hỏi vậy? Vậy thì lạ quá. Nếu như nhà của anh không phải tốn tiền lắm, vậy tại sao Tấn Hân lại hứa với dì Huệ làm may áo dài không đàng hoàng cho mấy cô đó chứ? Thiệt à? Anh hai không làm gì đâu. Cô Bảo, Cảm ơn. em cũng nghĩ anh Hân không có làm gì đâu. Hôm qua em đi ngang qua cửa tiệm của ảnh, em nhìn thấy chị Huệ đòi mai cái áo dài kiểu của cô Lãnh.
Nhưng ảnh đã từ chối. Ảnh nói thà đói chứ không có chịu làm. Phải rồi, tánh của anh hai lâu nay là vậy mà. Cô bảo cô nói là anh hai của tôi chịu may áo dài cho dì Huệ. Chuyện này hồi nào? Hôm qua tan sở, chỉ cách có mấy tiếng đồng hồ thôi. Sao khi không lại thay đổi lập trường như vậy? Đúng, thế là kỳ cục. Tôi nhớ rồi. Hôm qua khi tới cửa tiệm, tôi nói với ảnh về chuyện cô bị sắt trúng tay. Ảnh nghe xong thì lo lắng lắm. Còn nói tại sao cô phải chịu cực như vậy. Ảnh có phải vì thương cô nên mới kiếm thêm tiền giúp cô trả nợ hay không? Nếu như không muốn làm, sao lại miễn cưỡng như vậy? Không phải, tôi cảm thấy hơi mệt cho nên muốn nghỉ một chút. Đừng có làm nữa. Cô Trần, cô không sao chứ? Nếu như anh bận tâm tới tôi bị thương, sao không bận tâm trong bụng tôi nghĩ như thế nào? Anh tự hạ mình để kiếm tiền như vậy, anh thấy Tuyên lòng nhận tiền này hay sao? Hay anh định giấu không cho tôi biết? Tại sao lại như vậy? Đây là tự nguyện thôi. Cô có biết hay là không cũng không sao. Anh coi tôi là vậy sao? Anh thấy tôi biết hay không cũng được hay sao? Phải, là tôi không muốn cho cô biết. Tấn Hân này là một người gì? Một người không có làm được việc. Cả một cái áo dài đàng hoàng thôi cũng may không nổi. Tôi không có tư cách cho cô biết. Anh muốn tính toán với tôi à? Vậy để tôi tính toán với anh. Nếu mà xét về xuất thân tôi với anh đều bị gia đạo suy đồi, xét về gia thế tôi còn thê thảm hơn là anh. Ít ra anh không bị thiếu nợ người ta. Chúng ta là bạn bè với nhau, giúp đỡ lẫn nhau cũng là nên chứ. Nếu anh nói nhẹ nhàng như vậy, tôi cũng không muốn mang ơn huệ của anh đâu. Và tôi cũng không muốn gặp mặt anh nữa. Buông tay tôi ra. Tôi không muốn nhìn mặt một người quen biết bấy lâu mà trong bụng hắn nghĩ sao tôi cũng không biết. Phải, tôi rất thích cô, nhưng lại có thể làm sao đây? Cả việc muốn giúp cô cũng giúp không nổi. Tôi có tư cách gì? Tôi biết lượng sức mình. Chúng ta không có kết quả đâu. Khoảng cách giữa chúng ta thật là quá xa. Có lẽ mai này cô sẽ kiếm được một người rất là xứng đáng với cô. Còn phải chờ mai này nữa à? Tôi không muốn chờ nữa đâu. Bây giờ người này đã xuất hiện rồi, và tôi tin rằng ảnh siêu tôi suốt đời. Coi như là tôi hiểu lầm. Có lẽ là anh vốn nghĩ là tôi sẽ ở chung với anh. Từ nay tôi không muốn nhìn mặt anh nữa. Đừng đi. Đừng có đi nha. Tôi thiệt là yêu thích cô. Có những chuyện một người không thể đương đầu, phải hai người cùng nhau nhìn mặt mới được. Hai đồng bạc này là tiền cọc của dì Huệ cho tôi. Tôi phải trả cho bà. Và nói với bà, tôi sẽ không làm cái loại áo dài đó nữa. Cô nói đúng. Nếu cả mình cũng không tôn trọng mình thì có ai biết tôn trọng cái áo dài chứ. $100 nhiều vậy à? Là tiền thưởng. Tại vì thuốc lá của phòng vụ bán chạy lắm. Tất cả những nhân viên đều được chia. Vậy thì cảm ơn. Bây giờ cô cảm thấy ông chủ này không khó trong lòng chứ hả? Tôi cũng là làm công mà thôi. Nếu như làm được tốt tôi sẽ tiếp tục. Tôi không nghe lộn chứ hả? Không phải là cô nói muốn rời khỏi cho mau hay sao? Không phải hôm nay, mà là sớm muộn thôi mà.
Tôi tin rằng làm ăn của người gia trù ngày càng được khá. Hình như cô được vui quá vậy. Có chuyện gì? Không có gì. Ông chủ Dinh còn chuyện gì khác để tôi làm hay không? Chỉ là một câu. Sức khỏe của con người có hạn, cô đừng có miễn cưỡng. Không tốt đâu. Cái câu này có bộ ông chủ Dinh phải tự nói với mình. Tôi sẽ kiểm thảo lại. Có chuyện gì cứ nói đi nha. Có thể bàn thảo mà. Lãnh cô nương. Bảo cô nương. Chuyện gì? Hạo Đông, lần này anh phải cho tôi ý kiến đó nhờ. Cái ông hộ trác phù đó muốn mời tôi qua Nhật Bổn đóng một bộ phim ca múa. Tôi chưa biết ra sao. Thật ra tôi vẫn chưa có quyết định. Hay là chúng ta đi ăn trưa? Anh nghĩ giùm tôi một chút. Được. Đi chung nha. Thôi đừng, tôi đã hẹn với Tấn Hân đi ăn mì rồi. Vậy tùy cô. Không phòng ngại hai người chứ? Tôi trở ra làm việc. Thì ra Bảo cô nương đã hẹn với Thiện sư phụ, không muốn mình đi quấy rầy mà thôi. Nhìn ánh mắt của họ đã biết họ có tới lui rồi. Không ngờ Bảo cô nương lại công khai quan hệ của hai người họ. Tôi không hứng thú muốn biết chuyện của người ta. Như vậy thì anh nói chuyện anh có hứng thú đi. Được, nói. Ngày cắt băng của quán trà Nhật Bổn Hồng Khẩu, anh đã hứa là đi với tôi đó. Tôi nhớ. Cái gì? Chúng tôi bây giờ xin mời Lãnh cô nương làm nghi lễ khai mạc cho quán trà Anh Chi Hoa. Cô Lãnh này nhìn bên này đi. Người đó đi bên này nè. Cô Lãnh nè. Bên này. Được. Nè. Chúc anh đại triển hồng đồ làm ăn phát tài. Thì cảm ơn nhiều. Mời cạn ly. Đại ca thí sinh, nghe nói là hội sinh lâm của các người đã mong một đại trường phải không? Phải, chúng tôi có nhu đạo về kiếm đạo, cường thân kiện thể, phát trương tinh thần võ sĩ đạo của chúng tôi. Quan tiên sinh rảnh rỗi cũng tới chơi nha. Nhất định, nhất định. Lãnh cô nương, tôi đã coi cô diễn xuất ở phòng vũ đài, thì là có sức quyến rũ chúng sanh đó. Hồ tiên sinh, ông thì là quá khen. Tôi còn nhớ là tôi ở Nhật Bổn có coi qua những phim ca múa, và lâu nay tôi có tâm nguyện đem những ca khúc Trung Quốc biên cải thành phim ca vũ Nhật Bổn để giới thiệu cho những bạn bè hai nước Trung Nhật quen biết. Và Lãnh của nương cô, theo tôi thấy là nhân tuyển tốt nhất cho nữ già chánh. Hồ tiên sinh, ông thiệt quá nâng đỡ tôi. Tôi nói thật mà, nếu như Lãnh của nương cảm thấy hứng thú thì đương nhiên phải hỏi ý kiến của ông chủ Dinh rồi. Hương Linh có phát triển tốt như vậy đương nhiên là tôi được vui. Nếu mà Hồ tiên sinh muốn mời Hương Linh đóng điện ảnh, hay là chúng ta ghi lại trước đi nha. Hay là kiếm một hôm nào bàn thảo trở lại. Đương nhiên, mai mốt chúng ta hẹn bàn thảo trở lại. Hôm nay chỉ bàn phong nguyệt thôi. Qua đây, xin các vị đừng khách sáo thử đồ ăn của chúng tôi nha. Xin mời. Xin lỗi Hồ tiên sinh, ông chủ Dinh, nếu như không có chuyện gì, tôi đi trước. Vì người gia trù hả? Nhưng mà tay của cô chưa có lành lại, đâu có thể nhúng nước được. Ông chủ Dinh thiệt là bận tâm tới thuộc hạ quá ha. Chỉ là lương tiện thôi. Ông chủ Dinh, chắc ông không khắt khe như vậy, không cho người ta đi chứ? Không được. Về trước đi. Cảm ơn chủ. Xin chào các vị, tôi đi trước. Tôi muốn đi vệ sinh một chút. Tự nhiên. Đi bên này đi ra đi ha. Đi thôi lên bên kia kìa. Tân Hân. Chờ lâu rồi hả? Đâu có. Anh nói có tin mừng cho em hả? Nóng lòng như vậy sao? Nè. Wow, thủ công thì lại tinh xảo thì lại đẹp. Cố tình làm cho người gia trù đó mà. Sao lại biết kích thước? Thường lúc em không có để ý, rồi anh đã đo. Thiệt xảo quyệt. Lên xe nha. Lãnh của nương, dự chúc chúng ta hợp tác thành công. Dạ được. Đây là rượu cát tường, chúng ta nhất định phải cạn ly. Hương Linh phải hát Hồ tiên sinh
cho nên chỉ có thể uống được chút thôi à. Không chứ hả? Hương Linh không thể uống, tôi cũng thế. Cạn. Thì có hào khí. Bây giờ ông chủ Vinh đã uống được rồi. Lãnh cô nương, cái ly này cũng nhất định phải cạn đó nhờ. Hồ tiên sinh, không được đâu. Nè, tôi cũng thế cỏ. Nè. Vậy đâu có được. Cả uống rượu ông chủ Vinh cũng giúp đỡ hả? Có gì mà không được, chỉ cần là vui vẻ thôi, phải không? Lãnh cô nương thiệt là hạnh phúc, có được ông chủ tốt như vậy. Ông chủ Vinh lâu nay thì thương các cô ca nữ này lắm. Nói tóm lại, hôm nay anh bắt Hương Linh uống bao nhiêu, tôi sẽ thay thế uống hết chưa? Được. Nè, cạn ly. Hạo Đông à, đừng có uống nhiều nữa. Ê, mặc kệ anh đi. Hôm nay anh uống rượu thế cho cô. Lãnh cô nương cô biết không, ở Nhật Bản, bọn họ theo chủ nghĩa đàn ông, đàn bà chỉ dùng để hầu hạ đàn ông thôi. Vậy thì phải coi cho biết rồi đó Hồ tiên sinh. Cả cái việc tắm rửa cũng bắt đàn bà phải chà lần đó. Thiệt vậy hả? Không những như vậy, đàn ông tắm nửa chừng, đàn bà cũng nhảy vô tắm luôn. Ở Nhật Bản, nam nữ tắm chung là chuyện bình thường dữ lắm. Hương Linh, tới chừng có đi Nhật Bản cũng phải thử đó nha, hả? Vậy thì tôi bị thiệt thòi rồi. Không có sao đâu, ở trên thế gian này việc gì cũng phải thử mà, có đúng không? Đương nhiên rồi. Nè, cạn ly, cạn. Thái à, hãy đi về đi. Dạ. Anh thấy ông chủ Vinh với Lãnh cô nương là bạn bè từ lâu rồi hả? Sao không hỏi trực tiếp chút đi, là người đàn bà của anh Đông. Nó cũng đúng mà. Với địa vị và thân phận của ông chủ Vinh, bên cạnh ổng có bao nhiêu đàn bà cũng được mà. Quan trọng là ông chủ được vui. Anh thấy ảnh vui như vậy thì biết rồi. Anh Đông được vui thì mình cảm thấy dễ chịu chút. Dạ hiểu.全情關心熨貼段段無限，情是暫時，原是花步，與你最終雙雙得到愛，行程夠遠，默默記載。